Cuộc phỏng vấn xin việc tiếp theo của bạn có thể là với một tác nhân AI. Tên của công ty là Talently AI, và họ tuyên bố rằng họ là người phỏng vấn AI của bạn. Một người phỏng vấn AI thực hiện các cuộc phỏng vấn trực tiếp và đưa ra các đánh giá theo thời gian thực để dễ dàng xác định những người làm việc hàng đầu. Hãy nói lời tạm biệt với việc sàng lọc thủ công và xin chào việc tuyển dụng thông minh hơn. Hãy xem bản demo của họ và tôi muốn phân tích điều này và nói về nó. Con đường tuyển dụng thông thường là một quả bom hẹn giờ của lịch trình, một loạt các đơn đăng ký và một mê cung phối hợp. Đã đến lúc chúng ta hướng tới trải nghiệm tuyển dụng thông minh hơn, nhanh hơn và khách quan hơn. Gặp gỡ Talently AI. Người phỏng vấn được hỗ trợ bởi AI của bạn, được thiết kế để đơn giản hóa, hợp lý hóa và tăng cường quá trình tuyển dụng của bạn. Nói chung, tôi sẽ nói quá trình tuyển dụng khá tệ. Tôi nghĩ phỏng vấn chắc chắn là một phần quan trọng của việc đó. Khi bạn tham gia một cuộc phỏng vấn, bạn không thực sự biết những gì sẽ xảy ra. Có rất nhiều thành kiến cố hữu được xây dựng trong mọi người mà chỉ cần thể hiện trong một cuộc phỏng vấn. Vậy bạn có thực sự nhận được một cơ hội công bằng không? Bây giờ nói như vậy, liệu tôi có muốn một AI thực sự làm công việc và đánh giá tôi chỉ dựa trên bất kỳ đặc điểm hoặc tích hợp sẵn nào cho mô hình ngôn ngữ lớn cung cấp năng lượng cho nó không? Tôi không nghĩ vậy, nhưng hãy xem phần còn lại. Từ phù thủy công nghệ đến GURU tiếp thị, Talently là một chuyên gia trong việc tiến hành các cuộc phỏng vấn trực tiếp cho bất kỳ vai trò nào dưới ánh mặt trời. Việc thiết lập thật dễ dàng với Talently. Chỉ cần thêm chức danh công việc, mô tả công việc chi tiết và chọn định dạng phỏng vấn. Khi công việc của bạn được đăng, chỉ cần chia sẻ liên kết phỏng vấn của Talently với các ứng viên, không còn lên lịch qua lại nữa. Các ứng viên có thể phỏng vấn vào thời gian riêng của họ bằng cách sử dụng liên kết. Được rồi, bây giờ điều này đặc biệt thú vị. Bạn không còn phải lên lịch nữa. Vì vậy bạn có thể chỉ cần gửi một liên kết cho một trong những ứng viên, và sau đó họ chỉ cần lấy nó bất cứ khi nào họ muốn. Bạn không cần phải chặn thời gian trên lịch của mình. Bất kỳ ai đã trải qua từ góc độ quản lý và phỏng vấn mọi người đều biết rằng đó là một cam kết thời gian rất lớn. Từ việc thiết lập lời mời trên lịch đến thực sự quản lý nó, và sau đó thực hiện cuộc phỏng vấn, và sau đó thực hiện các hành động tiếp theo sau đó. Một trong những điều thực sự mạnh mẽ mà tôi có thể thấy ở đây là chỉ cần thực hiện sàng lọc ban đầu ngay cả với việc này, bởi vì việc sàng lọc thoại ban đầu thường được thực hiện bởi một nhà tuyển dụng hoặc vì vậy, điều này có thể đi đến tận cùng của vấn đề đó nhanh hơn và chuyển nhiều ứng viên đủ tiêu chuẩn hơn cho bạn dễ dàng hơn. Hãy tưởng tượng là ứng viên nhận được liên kết phỏng vấn Talently. Hãy tưởng tượng là ứng viên nhận được liên kết tài năng và phát hoảng khi một tác nhân AI thực sự xử lý cuộc phỏng vấn. Tôi nghĩ rằng một khi bạn bắt đầu mất đi sự kết nối cá nhân của con người, điều đó có chút đáng sợ vì bạn nhận ra với tư cách là người được phỏng vấn rằng mọi thứ đều phụ thuộc vào tác nhân AI này. Nó không liên quan gì đến con người hoặc tạo kết nối với ai đó mà bạn thường có trong một cuộc phỏng vấn xin việc. Điều đó có chút đáng sợ. Khám phá bản demo trực tiếp để trải nghiệm quy trình phỏng vấn. Bạn thoải mái nhất với những ngôn ngữ và framework lập trình nào để phát triển AI và tại. Vì vậy đối với tôi thoải mái nhất với Python do sự hỗ trợ của cộng đồng mà bạn nhận được và các thư viện mở rộng. Đặc biệt đối với AI và máy học. Giống như một người phỏng vấn là con người, Talently tham gia vào một cuộc trò chuyện liền mạch, giúp ứng viên thoải mái trong khi đánh giá các phản hồi theo thời gian thực. Hãy chuyển hướng và đánh giá các phản hồi trong thời gian thực. Điều đó khá hay vì bạn có thể thấy người đó đang thể hiện như thế nào. Ngoài ra, một lần nữa, điều đó có chút đáng sợ với tư cách là một người được phỏng vấn khi bạn biết rằng tác nhân AI này chỉ theo dõi mọi động thái bạn thực hiện để xem bạn có mắc lỗi hoặc đưa ra bất kỳ tín hiệu lạ nào trong suốt quá trình khám phá một cuộc phỏng vấn viết code trực tiếp. Viết một hàm bằng Python, nhận một danh sách các số nguyên làm đầu vào và trả về số lớn thứ hai trong danh sách. Với Talently, các ứng viên có thể chứng minh kỹ năng viết code của họ trong thời gian thực, trong khi AI đánh giá logic, cú pháp và kỹ năng giải quyết vấn đề của họ ngay lập tức. Vì vậy, tôi muốn nghe từ bất kỳ nhà phát triển nào ngoài kia, bất kỳ ai đã trải qua các thử thách viết code trực tiếp. Tôi thì chưa. Tôi ở phía sản phẩm, vì vậy chúng ta có thể nói nhiều hơn về mặt lý thuyết. Nhưng nếu bạn đã trải qua một thử thách viết code trực tiếp,
Tôi tò mò muốn biết trong các bình luận bên dưới liệu điều này sẽ khiến bạn thoải mái hơn hay ít thoải mái hơn về tổng thể. Một mặt có vẻ như có thể ít áp lực hơn vì bạn không có một người đứng sau lưng kiểu như theo dõi bạn mắc lỗi. Nhưng đồng thời, bạn có tác nhân AI này đang theo dõi việc viết code, cú pháp và logic, và lý luận của bạn. Tất cả đều diễn ra trong thời gian thực và đánh giá từng thứ đó trong suốt quá trình. Sau phỏng vấn, công ty sẽ nhận được một đánh giá mở rộng và một điểm số chính xác cho mọi ứng viên, đơn giản hóa quá trình ra quyết định. Có một chút đáng sợ khi trong tương lai, tất cả chúng ta sẽ quy về một con số. Chúng ta sẽ có một điểm số và điều đó sẽ đánh giá chúng ta dựa trên hiệu suất của chúng ta. Không có điều gì vô hình khác mà bạn có thể áp dụng vào điều đó. Vì vậy, tôi không biết. Điều đó khá thú vị để suy nghĩ. Bằng cách đánh giá các ứng viên chỉ dựa trên các phản hồi của họ, Talently loại bỏ thành kiến ngay từ đầu, đảm bảo rằng chỉ những cá nhân đủ tiêu chuẩn nhất mới được đưa vào danh sách rút gọn. Tôi thích điều này. Tôi nghĩ rằng việc trở thành ứng viên đủ tiêu chuẩn nhất cho một công việc đôi khi có thể bị bỏ qua vì ai đó, không chỉ thành kiến. Tôi không nghĩ đó là phần lớn nhất, mà tôi nghĩ chỉ là các loại tính cách. Những thứ như vậy, đôi khi bạn không phải là chính mình trong một cuộc phỏng vấn xin việc. Có lẽ bạn đặc biệt lo lắng vì một số lý do. Vì vậy một lần nữa, điều đó phụ thuộc vào việc điều này làm cho ai đó cảm thấy thoải mái hơn hay ít thoải mái hơn trong một cuộc phỏng vấn xin việc. Tất cả chúng ta đều đã quen với việc tương tác với máy tính và máy móc một cách thường xuyên. Nhưng AI có khác ở chỗ nó mang lại cảm giác như một con người hơn nhiều so với, giả sử, một số loại biểu mẫu mà bạn đang điền hoặc một cái gì đó khác. Talently có thể phỏng vấn hàng nghìn ứng viên một mình, đưa họ vào danh sách rút gọn, cho phép tuyển dụng ở quy mô chưa từng có. Với Talently AI, các con số tự nói lên điều đó. 60% thời gian tiết kiệm được cho mỗi lần thuê, gấp 2 lần tăng năng suất của nhà tuyển dụng, 4,9 sao trên D2 Reviews, 10 lần rẻ hơn so với người phỏng vấn là con người. Đúng vậy bạn, hãy coi chừng các đội tuyển dụng, điều này trực tiếp nhắm đến bạn. Ai nghe thấy điều đó, phải không? Talently AI không chỉ hợp lý hóa quy trình tuyển dụng của bạn, mà còn giúp bạn tiết kiệm thời gian và nguồn lực hơn bao giờ hết. Các cuộc phỏng vấn được hỗ trợ bởi AI, các quyết định do con người đưa ra. Talently. Được rồi, tôi có phần đùa cợt với nhận xét cuối cùng về việc nó đến để thay thế công việc của nhà tuyển dụng. Điều tôi tò mò là liệu đây có thực sự chỉ là một công cụ tăng cường hay không? Một thứ cho phép nhà tuyển dụng thực hiện có thể gấp 10 lần, 20 lần khối lượng công việc bình thường của họ. Nếu vậy, điều đó khá tuyệt. Nhưng điều đó cũng có nghĩa là bạn chỉ cần một nhà tuyển dụng cho một công ty, hay thậm chí không cần nhà tuyển dụng nào. Và bạn chỉ cần một người ít kỹ thuật hơn, hoặc không có kỹ thuật nào có thể tạo điều kiện cho công cụ AI này. Tôi nghĩ đó sẽ là câu hỏi tiếp tục với tất cả các công cụ AI này tại nơi làm việc. Bạn có thể tưởng tượng đến một thời điểm khi điều này sẽ được áp dụng không chỉ cho quy trình phỏng vấn xin việc, mà còn cho các quyết định quản lý mà. Liệu bạn có được tăng lương hay thưởng trong tương lai hay không, và liệu bạn có được giữ công việc của mình hay không? Đây không còn là những điều chúng ta có thể suy đoán nữa. Nó ở đây rồi, và tôi nghĩ nó thực sự thú vị và hấp dẫn. Và tôi tò mò muốn xem điều này thực sự diễn ra như thế nào trên thực tế. Điều này thực sự tích hợp trong các doanh nghiệp như thế nào, và mọi người tương tác với nó như thế nào. Nếu nó làm cho quy trình phỏng vấn xin việc tốt hơn hay tệ hơn, có lẽ tệ hơn một chút. Hãy cho tôi biết bạn nghĩ gì trong phần bình luận bên dưới. Như mọi khi, tôi là Brian Lovett. Đây là All Your Tech AI. Chúng ta sẽ gặp lại các bạn vào lần sau.